Có chuyện gì mà em chạy dữ vậy? Không cho em, để ngoài kia mà có con quái vật nó ăn hết rồi. Được rồi, có chị ở đây, đi theo chị. Ta sẽ tiêu diệt quái vật, xem đây. Chị Bình ơi, cố lên. Thế là quái vật đã bị ta tiêu diệt. Yeah, hai chị em mình đã lấy được kẹo rồi và quái vật cũng bị tiêu diệt rồi. Đúng rồi,